Trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn cho anh chị 8 mẫu prompt ở trong ChatGPT chúng ta có thử sử dụng để chúng ta áp dụng và tăng năng suất công việc ở trong công việc văn phòng của chị lên ha. Mẫu prompt đầu tiên anh chị thấy trên màn hình đó là mẫu prompt chúng ta có thể sử dụng để viết email nội bộ hoặc là thông báo nghỉ lễ anh chị. Ví dụ như thế này, bạn là một chuyên gia truyền thông nội bộ, hãy viết email thông báo nghỉ lễ dịp 30 tháng 4, 1 tháng 5 với đầy đủ nội dung như sau: lý do nghỉ lễ, thời gian nghỉ lễ, thời gian đi làm lại nè, lưu ý về bàn giao công việc, lời chúc hoặc là ký tên ở dưới danh nghĩa phòng hành chính anh chị. Và ở dưới nó sẽ có cái thông tin nghỉ lễ từ thời gian nào tới thời gian nào rồi chẳng hạn. Ví dụ như bây giờ mình sẽ cho ChatGPT viết như thế này, anh chị chỉ cần thay đổi những thông tin nào phù hợp với công ty của anh chị và chúng ta chỉ cần enter vào đây. Với những mẫu prompt như thế này chúng ta chỉ cần sử dụng ChatGPT bản thường, không cần phải ChatGPT bản Plus là chúng ta vẫn có thể sử dụng được ha. Và với nội dung như thế này anh chị hoàn toàn có thể tạo ra được những email hoặc là những thông báo nghỉ lễ rất là nhanh chóng anh chị. Đương nhiên là nếu như anh chị cần chi tiết hơn nữa thì chúng ta hoàn toàn có thể yêu cầu ở trong đây và ChatGPT sẽ viết ra cho chúng ta, đỡ mất thời gian chúng ta trong việc mà chúng ta soạn những cái nội dung thông báo kiểu như vậy anh chị. Ví dụ như đây anh chị sẽ thấy một email hoàn chỉnh nè, kính gửi toàn thể cán bộ nhân viên nhân dịp Quốc khánh 2 tháng 9, công ty xin thông báo lịch nghỉ lễ để mọi người chủ động sắp xếp công việc và kế hoạch cá nhân như sau: thời gian nghỉ là thứ Bảy ngày 30 tháng 8 đến hết ngày thứ Hai 2 tháng 9. Thời gian làm việc trở lại là thứ Ba ngày 3 tháng 9. Để đảm bảo tiến độ công việc không bị gián đoạn, đề nghị các phòng ban chủ động hoàn tất và bàn giao công việc trước khi nghỉ lễ. Kính chúc anh chị cùng gia đình một kỳ nghỉ lễ vui vẻ, bình an và nhiều ý nghĩa. Trân trọng, phòng hành chính. Với công cụ AI anh chị hoàn toàn có thể viết được những nội dung như này rất là dễ dàng, nhanh chóng. Giả sử như anh chị không thích version này, anh chị muốn một cái phiên bản khác đây chẳng hạn, thì anh chị chỉ cần một câu lệnh duy nhất và chúng ta hoàn toàn có thể chỉnh sửa được anh chị. Đấy là cách khi mà chúng ta sử dụng, chúng ta có thể viết những nội dung như thế này, đỡ mất thời gian rất nhiều anh chị. Cách sử dụng thứ hai đó là chúng ta có thể soạn hợp đồng anh chị. Ví dụ như hợp đồng thử việc chẳng hạn, thì một cái prompt anh chị đang thấy trên màn hình đó là bạn là chuyên viên pháp chế nhân sự, hãy soạn một hợp đồng thử việc chuẩn theo quy định pháp luật, văn phong rõ ràng, chia thành các điều khoản như sau: thông tin các bên, vị trí công việc, mô tả ngắn, thời gian thử việc, lương, hình thức thanh toán, thời gian làm việc, quyền và nghĩa vụ, điều khoản chung. Đấy là những phần yêu cầu cơ bản anh chị. Và anh chị có thể đưa dữ liệu đầu vào, ví dụ như là thử việc 2 tháng, lương 8 triệu, làm việc từ thứ Hai đến thứ Sáu, từ 8 giờ đến 17 giờ chẳng hạn. Chúng ta hoàn toàn có thể đưa những thông tin nào mà chúng ta muốn ha. Và anh chị sẽ tạo được một hợp đồng rất là chi tiết, đỡ mất thời gian hơn rất nhiều ha. Ví dụ như bây giờ mình sẽ copy nội dung của câu prompt đó, mình paste vào đây. Anh chị sẽ thấy ở đây nó sẽ soạn cho chúng ta một mẫu hợp đồng chuẩn anh chị. Ở trên đây sẽ có Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Ở dưới này sẽ có hợp đồng thử việc, thời gian ký hợp đồng nè, thông tin các bên, bên A thì gồm có ai, bên B thì gồm có ai, mô tả công việc đó là công việc gì, anh chị có thể mô tả vào đây. Thời gian thử việc từ ngày nào đến ngày nào, mức lương và chế độ, mức lương thử việc là bao nhiêu, hình thức trả lương là bao nhiêu, lương được trả bao gồm những cái phần nào, thời gian làm việc là khi nào, từ thứ Hai đến thứ Sáu, từ 8 giờ đến 17 giờ, ngày nghỉ là như thế nào, quyền và nghĩa vụ các bên như thế nào. Rất là chi tiết anh chị. Chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng mẫu hợp đồng này để chúng ta làm hợp đồng thử việc. Đương nhiên là nếu như anh chị cần điều chỉnh những phần nào phù hợp hơn với công ty, hoặc là anh chị cần làm rõ hơn những điều nào thì anh chị hoàn toàn có thể yêu cầu trong ChatGPT và nó sẽ viết cho chúng ta. Ví dụ như thế này: quyền và nghĩa vụ của bên B là thực hiện công việc đúng nội dung, thời gian, tuân thủ nội quy, quy định của công ty chẳng hạn. Ở trong đây chúng ta muốn làm rõ hơn về cái vấn đề này thì anh chị chỉ cần tô đen phần này nè. Và chúng ta sẽ thấy ở đây có một cái dấu reply ở đây. Anh chị sẽ thấy ở đây có một dấu reply, chúng ta chỉ cần nhấp vào đây ha. Thì nó sẽ hiển thị ở dưới đây cái phần thông tin đó và chúng ta chỉ cần yêu cầu chi tiết hơn. Ví dụ như thế này: viết chi tiết hơn mục này, thì ở trong phần này nó sẽ viết cho chúng ta chi tiết hơn. Ví dụ như là quyền và nghĩa vụ của bên B đó là thực hiện đúng công việc được mô tả tại điều 2, tuân thủ nghiêm túc nội quy về lao động, quy chế công ty, có mặt đúng giờ, bảo mật các thông tin liên quan, bảo quản tài sản, chủ động phối hợp, hỗ trợ đồng nghiệp, thực hiện nhiệm vụ phát sinh nè. Với một câu lệnh rất là đơn giản như thế này và với những cái yêu cầu đầu vào của anh chị rất là cơ bản chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra một hợp đồng thử việc hoặc là một hợp đồng nháp nào đấy anh chị, và chúng ta sẽ điều chỉnh rất là đơn giản anh chị, đỡ mất thời gian hơn chúng ta rất là nhiều. Nếu như anh chị thấy thiếu mục nào anh chị hoàn toàn có thể bổ sung thêm. Câu prompt thứ ba đó là câu prompt mà anh chị có thể dùng để tóm tắt một tài liệu dài. Ví dụ như chúng ta sẽ có những tài liệu hoặc là chúng ta có những báo cáo thì anh chị có thể sử dụng câu prompt này. Đó là bạn là trợ lý văn phòng, tôi cần đọc cái tài liệu sau và tóm tắt theo 3 cấp độ. Ví dụ như cấp độ đầu tiên là một câu duy nhất, cấp thứ hai là tóm tắt thành 3 dòng thôi, ý chính thôi.
Và cấp thứ ba là tóm tắt thành 3 mục, ví dụ như là vấn đề, giải pháp hoặc là kết luận, và anh chị chỉ cần đưa tài liệu chúng ta vào. Ví dụ như thế này, mình sẽ đưa một cái tài liệu và mình sẽ yêu cầu nó tóm tắt lại cho chúng ta một cái bản báo cáo hoạt động kinh doanh. Ở đây mình sẽ dán câu rơm vào đây và chúng ta sẽ đưa cái file về hoạt động kinh doanh chúng ta lên. Ví dụ như đây mình sẽ có một cái file như thế này chẳng hạn. Chúng ta sẽ bấm gửi đi. ChatGPT nó sẽ đọc cái file này và nó sẽ tóm tắt lại cho chúng ta theo 3 ý chính này. Ví dụ như tóm tắt trong một câu duy nhất thì nó sẽ tóm tắt như thế này. Tóm tắt trong 3 dòng thì nó sẽ tóm tắt như thế này. Và tóm tắt theo 3 mục thì nó sẽ tóm tắt như thế này, về vấn đề gặp phải là cái gì, giải pháp và kết luận là như thế nào. Với những cái phần này anh chị hoàn toàn có thể điều chỉnh thêm, ví dụ như tóm tắt theo 5 dòng hoặc là chi tiết theo 5 mục. 5 mục đó gồm những phần nào thì anh chị hoàn toàn có thể yêu cầu ChatGPT và ChatGPT nó sẽ viết ra chúng ta rất là chi tiết và rất cụ thể anh chị. Thay vì chúng ta mất 10-15 phút để chúng ta đọc một file tài liệu tầm 10 trang chẳng hạn đi, thì chúng ta hoàn toàn có thể dùng ChatGPT. Chúng ta sẽ đưa file tài liệu lên và những cái câu rơm kiểu như thế này, anh chị sẽ có thể đọc, tóm tắt, nắm thông tin rất là nhanh chóng anh chị. Từ những thông tin đó chúng ta có thể làm ra những việc khác nữa ha. Và chúng ta tiết kiệm thời gian để mà đọc thông tin thì chúng ta có thể làm được những việc khác để chúng ta tối ưu hóa về thời gian và chúng ta tối ưu hóa về hiệu suất công việc lên anh chị. Mẫu rơm thứ tư anh chị hoàn toàn có thể sử dụng, đó là chúng ta dùng để viết nội dung của slide trình bày anh chị. Ví dụ như này, bạn là một chuyên gia xây dựng nội dung thuyết trình nội bộ, viết nội dung cho tôi 5 slide báo cáo hoạt động tháng này của phòng hành chính nhân sự, chia theo slide 1 là giới thiệu tổng quan, slide 2 là giới thiệu những nhân sự mới, slide 3 là sự kiện nổi bật, slide 4 là xử lý những đơn từ văn bản và slide 5 là kế hoạch của tháng tới. Thì đây là những báo cáo rất là cơ bản và chi tiết của một phòng ban bất kỳ anh chị. Chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng để chúng ta họp team hoặc là chúng ta dùng để báo cáo hoạt động với lại ban giám đốc anh chị. Mình sẽ copy câu rơm đó vào đây và mình chỉ cần enter. Ví dụ như mình sẽ viết nội dung nó bao gồm có 3 phần thôi. Nhân sự mới thì gồm có 3 nhân sự mới nào chẳng hạn. Trong tháng thì có những sự kiện nào, ví dụ như tổ chức sinh nhật cho bao nhiêu cán bộ công nhân viên, tổ chức các mini game hoặc là hỗ trợ truyền thông chương trình team building chẳng hạn. Rồi xử lý các đơn và công văn, ví dụ như là xử lý các đơn nghỉ phép hoặc là các đơn xin làm thêm, phát hành các công văn nội bộ. Thì đây là những công việc của phòng hành chính nhân sự anh chị. Hoàn toàn có thể sử dụng ChatGPT để chúng ta đưa ra được một mẫu nội dung trước. Sau đó anh chị chỉ cần điều chỉnh những cái mẫu nội dung đó phù hợp với lại hoạt động của phòng ban của chúng ta, những hoạt động mà trong tháng qua chúng ta đã làm thì chúng ta hoàn toàn có thể điều chỉnh được. Thì nó cũng sẽ tiết kiệm cho anh chị rất là nhiều thời gian trong việc chúng ta sử dụng để chúng ta báo cáo hoạt động của tháng hoặc là báo cáo hoạt động của quý anh chị. Khi mà chúng ta đã có những cái nội dung như thế này rồi, anh chị có thể kết hợp với những công cụ khác, ví dụ như Gamma.app, chúng ta tạo ra một cái file thuyết trình hoàn chỉnh. Mẫu rơm thứ 5 rất là phù hợp cho anh chị làm dịch vụ chăm sóc khách hàng, để chúng ta có thể trả lời những email khiếu nại. Ví dụ như thế này, mình sẽ yêu cầu ChatGPT là bạn là một chuyên viên chăm sóc khách hàng, tôi cần viết một email trả lời lại khiếu nại của khách hàng về việc chưa nhận hóa đơn chẳng hạn, theo 3 phần. Phần đầu là xin lỗi xác nhận thông tin, phần thứ hai là giải thích nguyên nhân, cam kết thời gian gửi, và phần thứ ba là phần kết thúc là khẳng định sự hỗ trợ và cam kết về dịch vụ chẳng hạn. Thì ở đây mình sẽ có một cái nội dung kiểu như thế này và chúng ta sẽ yêu cầu ChatGPT viết cho chúng ta. Ví dụ như trong tháng rồi có anh Minh đang thắc mắc là chưa nhận được hóa đơn giá trị gia tăng, và chúng ta sẽ viết một email như thế này gửi cho anh Minh đó, dưới danh nghĩa là bộ phận kế toán. Thì ở đây anh chị sẽ thấy một email nó phản hồi như thế này: kính gửi anh Minh, trước tiên bộ phận kế toán công ty ABC chân thành xin lỗi anh vì sự chậm trễ trong việc gửi hóa đơn giá trị gia tăng và rất cảm ơn anh đã thông tin phản hồi. Chúng tôi xác nhận yêu cầu xuất hóa đơn của anh được tiếp nhận và hiện đang trong quá trình xử lý nội bộ. Do khối lượng chứng từ tăng vào thời điểm cuối tháng, việc xuất hóa đơn của một số khách hàng có thể bị chậm hơn dự kiến. Đây là phần mà giải thích nguyên nhân anh chị. Chúng tôi cam kết sẽ hoàn tất và gửi hóa đơn giá trị gia tăng cho anh trước ngày 28 tháng 6 2025 qua email đã đăng ký. Cảm ơn anh Minh đã thông cảm và đồng hành cùng ABC. Nếu có bất kỳ yêu cầu hỗ trợ nào khác, anh vui lòng liên hệ với chúng tôi qua email này hoặc số hotline. Thì đây là một email khá là chỉnh chu và khá là ok để mà chúng ta có thể gửi cho khách hàng anh chị. Đương nhiên là nếu như chúng ta có những điều chỉnh nào đấy thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng ha. Và chúng ta sẽ không cần phải mất thời gian để chúng ta có thể suy nghĩ chúng ta viết như thế nào, văn phong như thế nào, chúng ta kết hợp những cái thông tin như thế nào, trình bày như thế nào anh chị. Để mà viết một email như thế này thời gian gõ
không có mất nhiều thời gian, nhưng mà thời gian chúng ta suy nghĩ, chúng ta sắp xếp thông tin, chúng ta viết như thế nào cho nó hay, nó lưu loát, kiểm tra chính tả, hoặc là anh chị làm những phần khác nữa, thì một email như thế này nó mất đâu đó cũng tầm 5-6 phút anh chị. Với ChatGPT á, với mẫu rơm như thế này anh chị viết nó chỉ mất đâu đó tầm 30 giây đến 1 phút ha. Nó tiết kiệm cho chúng ta rất là nhiều thời gian trong việc mà chúng ta xử lý những cái thông tin kiểu như thế này, để mà chúng ta lấy thời gian đó chúng ta làm những việc khác, hoặc là chúng ta cải tiến công việc chúng ta lên, hoặc là chúng ta tăng chất lượng của những cái phần công việc khác lên anh chị. Thay vì chúng ta chỉ làm ở mức ABC thì chúng ta có thể làm sâu hơn nữa ha, bởi vì chúng ta có nhiều thời gian hơn để chúng ta xử lý ha. Thì đây là cách mà chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng ChatGPT vào trong công việc văn phòng của chúng ta. Mẫu rơm thứ 6 đó là chúng ta có thể sử dụng để mà chúng ta viết tổ chức một sự kiện. Đây là hoạt động gần như là công ty nào cũng có anh chị. Và trong sự kiện á, thì nó sẽ có những timeline, có những checklist, có những phần mà chúng ta cần làm. Ví dụ như thế này, bạn là một chuyên viên hành chính nội bộ, hãy lên cho mình một kế hoạch chi tiết cho sự kiện sinh nhật tháng 7 của nhân viên, gồm có phần 1 là mục tiêu tổ chức, phần 2 là kịch bản giới thiệu cho sự kiện này, phần 3 là timeline chuẩn bị, ví dụ ai làm, deadline đến đâu, đầu việc đó thì như thế nào ha, và phần thứ tư là phần chi phí ước tính. Đối với những công ty lớn anh chị, ở trong tháng thì thường là sẽ có tổ chức những sinh nhật cho nhân viên trong tháng ha, bởi vì không thể nào mà tổ chức riêng lẻ cho từng người ha, thì trong tháng đó sẽ gom lại và tổ chức chung một lần ha anh chị. Thì đây là cách mà chúng ta hoàn toàn có thể lên một kịch bản để chúng ta tạo ra buổi sinh nhật đó ý nghĩa hơn ha. Ví dụ như mình sẽ có một rơm chi tiết như thế này, đó là tổ chức sinh nhật cho khoảng 25 người. Thời gian tổ chức là 11:30 đến 13 giờ, tức là thời gian nghỉ giải lao anh chị. Và sẽ có chuẩn bị bánh nè, backdrop nè, thiệp mời, MC nè, chi phí thì dưới 2 triệu ha. Và ở đây mình sẽ có một cái bảng kế hoạch chi tiết, 25 người tham dự với ngân sách dưới 2 triệu. Mục tiêu chương trình là gì? Timeline chương trình từ 11:30 nè đến 13 giờ thì sẽ làm những cái gì trong đó, thì nó sẽ viết ra cho chúng ta rất là chi tiết. Ví dụ như đón khách, chụp hình check-in, khai mạc thì MC sẽ đọc lời mở đầu giới thiệu và mời các nhân viên có sinh nhật trong tháng lên sân khấu thổi nến, cắt bánh, tặng quà, sau đó ăn trưa nhẹ, giao lưu tự do, và có thể là có trò chơi, mini game hoặc là rút thăm may mắn chẳng hạn. Thì checklist trong đây sẽ gồm có những cái việc gì? Đầu tiên là bánh sinh nhật, có thể là bánh sinh nhật 2 tầng hoặc là bánh sinh nhật loại lớn để cho có thể 25 người cùng ăn ha. Rồi backdrop trang trí, có thể là in chúc mừng sinh nhật tháng 7, thiệp mời gửi qua email hoặc là gửi qua thiệp giấy chẳng hạn. Rồi các MC nội bộ, máy ảnh, chụp hình gì đấy. Thì anh chị sẽ thấy và nó sẽ dự kiến cho chúng ta chi phí bánh sinh nhật là như thế nào, trang trí, quà sinh nhật như thế nào. Đương nhiên là cái phần chi phí này chúng ta phải check lại ha anh chị, bởi vì nó sẽ tùy thời điểm và đôi khi ChatGPT nó sẽ không có lấy đúng cái thời điểm mà chúng ta cần thiết ha. Và nó cũng tùy vào cái sản phẩm anh chị sử dụng nữa ha. Rồi ví dụ như trong đây, khi mà chúng ta đã ra một cái kế hoạch cơ bản như thế này rồi anh chị sẽ thấy ở trong đây nè, có trò chơi mini chẳng hạn, thì anh chị muốn biết là ý tưởng để chúng ta tổ chức trò chơi mini nó như thế nào, thì anh chị có thể tô đen phần này ha. Chúng ta bấm vào reply đây nè, chúng ta sẽ yêu cầu nó là cho tôi 3 idea mini game này. Bởi vì mini game chúng ta thì cũng trong vòng 15-20 phút thôi anh chị. Thời gian chúng ta tổ chức nó là trong thời gian nghỉ trưa thì nó cũng không có quá dài ha. Còn đương nhiên nếu mà chúng ta có thời gian nhiều hơn, chúng ta hoàn toàn có thể tổ chức nha. Ví dụ như đây có một mini game khá là vui, đó là mini game về đón tên đồng nghiệp qua hình ảnh tuổi thơ. Chiếu như hình ảnh tuổi thơ hoặc là hình ảnh bị làm mờ của vài nhân sự bất kỳ đi, và mọi người sẽ đón tên ha. Mình thấy cái trò chơi này cũng khá là hay anh chị, cũng khá là vui ha. Hoặc là anh chị có thể chơi theo kiểu là hát nói nè, chia các đội ra và bắt đầu chơi ha. Hoặc là kiểu như thổi bóng teamwork gì đấy, anh chị sẽ thấy ha. Và chúng ta hoàn toàn có thể đưa những cái idea này vào trong việc mà chúng ta tổ chức những sự kiện sinh nhật cho cán bộ công nhân viên anh chị, hoặc là chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng để chúng ta làm team building. Ví dụ như với cái câu rơm như thế này anh chị hoàn toàn có thể điều chỉnh lại, không phải là tiệc sinh nhật nữa mà là tiệc team building. ChatGPT nó sẽ dựa trên những cái phần đó, nó sẽ cân đối lại cho chúng ta như thế nào là hợp lý, và nó sẽ tạo ra cho chúng ta một bản kế hoạch khá là chi tiết, từ đó chúng ta có thể sử dụng được ha. Rất là hay ha anh chị. Mẫu rơm thứ 7 mà chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng đó là một bài đăng nội bộ để vinh danh nhân viên. Ví dụ như vinh danh nhân viên có thành tích xuất sắc ở trong tháng nè, có thể là chúng ta sẽ giới thiệu chương trình, danh sách nhân viên, rồi mô tả ngắn về thành tích của họ và kết thúc bằng một lời động viên chung cho tập thể ha. Thì đây cũng là một trong những hoạt động rất là ý nghĩa. Với câu rơm như thế này mình sẽ tạo ra một câu rơm chi tiết như thế này, và anh chị có thể tham khảo để chúng ta tạo ra những cái nội dung khác ha. Ví dụ như này, mình cần viết một bài post Facebook nội bộ để vinh danh 3 nhân sự sau.
Bạn Lê Huyền là vượt target 120%. Minh Anh á, thì xử lý nghiệp vụ tài chính đúng deadline. Quốc Việt á, thì hỗ trợ hậu cần chu đáo. Chúng ta có thể sử dụng ở trên fanpage hoặc là group của công ty, hoặc group nội bộ, hoặc group Zalo gì của công ty ha. Chúng ta có thể sử dụng, hoặc là anh chị có thể tạo ra những email để chúng ta gửi đến những nội bộ, hoặc là chúng ta có thể in ra để chúng ta dán ở trong văn phòng ở trong tháng đó anh chị. Ở một số công ty mà mình đi trend trước đây á, sẽ có vinh danh những cá nhân, những nhân viên hoặc là những phòng ban hoạt động xuất sắc trong tháng, trong quý, trong năm. Và đó là một trong những phần rất là hay, mình thấy là để khích lệ tinh thần và hoạt động làm việc của mọi người thêm hăng hái và sôi động anh chị. Và chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng để chúng ta tạo ra những phần thông tin như thế này. Mẫu rơm cuối cùng ở trong video hôm nay mà mình hướng dẫn cho anh chị á, đó là chúng ta có thể tạo một checklist công việc hàng ngày. Thì đây gần như là công việc mà hầu như tất cả mọi người đều làm từ bất kỳ một vị trí nào hết anh chị. Ví dụ như bây giờ như thế này, mình yêu cầu nó là một trợ lý trưởng phòng hành chính, hãy tạo cho mình checklist về công việc hàng ngày cho nhân viên hành chính, bao gồm thời gian sáng trưa chiều thì làm cái gì, mức độ ưu tiên cao, trung bình và định kỳ. Thì mức độ ưu tiên cao chúng ta sẽ làm trước, trung bình tiếp tục ha, và định kỳ tức là hàng ngày chúng ta đều làm anh chị. Và một cái mẫu rơm như thế này mình sẽ viết ra chi tiết kiểu như thế này, mình đã viết ở đây. Thì ở trong đây á, đó là một công việc hàng ngày của một nhân viên hành chính văn phòng chẳng hạn đi, thì bao gồm sáng á, thì sẽ có điểm danh nhân sự nè, tiếp nhận phân loại công văn nè, kiểm tra văn phòng phẩm, kiểm tra chuẩn bị phòng họp hoặc đặt nước uống định kỳ. Đấy là những công việc chúng ta có thể sử dụng ha, và nó sẽ phân ra mức độ ưu tiên như thế nào, cao, trung bình và định kỳ chẳng hạn ha. Và buổi trưa thì chúng ta sẽ làm gì, hỗ trợ tiếp khách, in tài liệu, kiểm tra hàng tồn kho, nước uống, vệ sinh. Buổi chiều thì sẽ có công việc như là tổng hợp công văn, xử lý giấy tờ đặt lịch, hoặc là ghi nhận các vấn đề phát sinh trong ngày. Nói chung là cũng rất là nhiều việc anh chị, để mà chúng ta hoàn toàn có thể chúng ta tạo ra những checklist như này. Chúng ta có những cái checklist thì chúng ta mới biết được mức độ ưu tiên của chúng ta cho công việc nào là cao, mức độ ưu tiên cho công việc nào là trung bình và thấp ha, thì chúng ta mới biết xử lý công việc anh chị. Nếu không á, thì một ngày á, đa phần chúng ta chỉ tập trung vào những công việc không quan trọng hoặc là không bắt buộc thôi ha. Còn những công việc quan trọng và bắt buộc mà chúng ta làm á, thì chúng ta lại quên mất, thì chúng ta để nó trôi qua những ngày khác, làm ảnh hưởng đến không những công việc của anh chị mà ảnh hưởng đến những phòng ban khác đó anh chị. Thì đó là những việc mà mình thấy không nên xảy ra. Nếu mà chúng ta sử dụng công cụ AI, chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra các checklist cho mình. Chúng ta nhìn vào công việc đó, chúng ta sẽ biết chúng ta cần làm những việc gì trước, những việc gì sau anh chị. Ok anh chị, đó là 8 mẫu rơm mà chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng để chúng ta tăng năng suất công việc chúng ta lên. Và 8 mẫu rơm này mình sẽ để dưới phần comment, anh chị chỉ cần vào đó chúng ta copy vào và chúng ta chỉnh sửa lại theo như những gì chúng ta muốn, và chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng được ha. Rất là hy vọng video này sẽ hữu ích cho anh chị, và nếu như anh chị thấy video này hay, anh chị cho mình một like, một subscribe nhé. Rất cảm ơn anh chị, và chúng ta sẽ hẹn gặp lại trong các video lần tới trên channel Nghề Công Sở. Bye bye anh chị.